Gương sau audio chuyên cung cấp loa cho quán Bida, câu lạc bộ Billiard. Loa cho quán là yếu tố quan trọng giúp tạo không khí sôi động, giúp khách hàng thư giãn và tận hưởng không gian giải trí tốt hơn. Một hệ thống loa lý tưởng cho quán Bida cần có công suất đủ lớn để bao phủ toàn bộ diện tích quán, không chỉ mang lại âm thanh rõ ràng mà còn giữ được chất lượng tốt dù ở âm lượng cao. Loa giúp tăng cường cảm hứng và trải nghiệm của cơ thủ. Sở hữu một vàng âm thanh chất lượng sẽ giúp bạn gia tăng vị thế cạnh tranh của mình với các đối thủ. Chúng tối ưu không gian, độ bền cao giúp tạo không khí thư giãn và tăng tính thẩm mỹ hiện đại.